Xin chào tất cả các bạn. Tháng 9 năm 2020 vừa rồi, một công ty phần mềm có tên là Glendon, một công ty phát triển phần mềm trong công nghệ BIM đặt trụ sở tại Singapore đã tổ chức một cái cuộc thi BIM 5D tại Việt Nam dành cho tất cả các kỹ sư QS. Trên trang web của Bộ Xây dựng gov.vn có đăng tải thông tin về cái cuộc thi này. Thì năm 2019 thì cuộc thi này đã được tổ chức ở Singapore. Đúng một năm sau thì cuộc thi này nó đã đến tới Việt Nam và mình cũng đã có tham gia. Đây là cuộc thi tổ chức trên phạm vi toàn lãnh thổ Việt Nam. Có các bạn ở đội Thành phố Hồ Chí Minh, rồi Bắc Ninh, rồi Hà Nội, rồi rất nhiều các bạn đã tham gia. Thì mình đã có tham gia và đây là cái công trình mà mình đã tham gia ở trong cái cuộc thi này. Và mình đã vào tới vòng cuối cùng, vòng thi đấu trực tiếp với 10 đội cuối cùng để chọn ra các đội thắng cuộc. Thì mình may mắn là cũng có đạt một cái giải nhỏ nhỏ. Thì như các bạn có thể thấy ở đây là tất cả các đội đều chọn những tòa nhà chung cư cao tầng, khá là vô thành sắc cạnh và có rất nhiều tầng điển hình. Nhưng riêng mình là mình đã chọn một cái con đường khác, đó là mình đã mô hình một cái công trình uốn éo và có hình cổ lạc như thế này. Đây chính là cái công trình của mình đây. Các tầng giật cấp lên, tầng trên giật cấp vào so với tầng dưới và nó cong, nó uốn éo hình cổ lạc. Và không những thế mà công trình này của mình nó còn có, nó không có tầng không có tầng điển hình mà nó còn có cả một cái hội trường bị cắt ở chính giữa cái công trình như thế này. Này, một cái hội trường như thế này. Đây là phòng máy chiếu của hội trường này, chiếu từ đây ra này, đó, chiếu từ đây ra này. Thì cái cuộc thi này là một cái cuộc thi nhằm thúc đẩy cái công nghệ BIM 5D tại Việt Nam. Thì như các bạn thấy là BIM ở Việt Nam đã rất là kém phát triển rồi, chứ đừng nói gì là đến BIM 5D. Hiện nay thì trong cái ngành xây dựng, đặc biệt là đối với các kỹ sư QS tại Việt Nam thì nó vẫn còn đang khá là sơ khai. Từ trước đến giờ các kỹ sư QS tại Việt Nam đã quá quen thuộc với cả cái việc là bóc khối lượng bằng thủ công, bằng cái file Excel. Điều này nó rất mất thời gian, rất lâu, nó có thể dẫn đến những cái việc như là sót đầu việc này, bị nhầm đơn vị này, mà mỗi lần sửa lại mất rất nhiều thời gian. Mà cái phương pháp thủ công này thì nó quá là huyền thoại ở trong ngành xây dựng rồi, cho nên là tôi sẽ không nói nhiều nữa. Cái vấn đề thứ hai đó là hiện nay một số công ty đã áp dụng cái việc là dùng Revit vào để bóc khối lượng. Revit đơn thuần thì rất khó và có thể nói là không thể giải quyết hết được các vấn đề của các kỹ sư QS. Vì thế cho nên là rất nhiều người đã dùng Dynamo để tính toán và để thiết lập các cái quy tắc để khấu trừ giao cắt, hoặc là tô vật liệu bề mặt cho các cái cấu kiện này để mà lấy ván khuôn chẳng hạn. Tuy là rất khó khăn trong cái việc là cover hết tất cả các cái trường hợp giao cắt nhau cũng như là các cái category ở trong Revit. Thế nhưng mà để mà làm được như vậy ấy, thì tất cả những cái người modeler, tức là những cái người mà mô hình ấy, họ phải hiểu về nghề QS thì họ mới mô hình để cho ông QS về sau còn tận dụng được một tí ở trong cái mô hình này. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất mà tôi muốn nói ở đây là sau tất cả thì tất cả mọi khối lượng của Revit xuất ra chúng ta đếch mang đi bảo vệ được, tại vì nó là khối lượng một cục. Tất cả các bạn làm chắc đều biết nó là khối lượng một cục, không thể nào để mang đi bảo vệ khối lượng được. Đó là lý do tại sao mà Revit vào Việt Nam rất lâu rồi nhưng không thể giải quyết được cái vấn đề là cho BIM 5D, chỉ giải quyết được vấn đề mô hình hóa thôi. Và cái điều thứ ba đó là dù các bạn có làm với cách truyền thống hay là dùng các cái tool của Revit thì cái điều này nó cũng chỉ là giải pháp tạm thời, nó không đồng bộ với toàn bộ hệ sinh thái của công nghệ BIM mà cả thế giới đang hướng tới. Vì thế cho nên là có một phần mềm hiện nay đã du nhập vào Việt Nam và nó đang có dấu hiệu giải quyết được rất nhiều những vấn đề còn đang tồn đọng ở trong cái lĩnh vực QS, đó là phần mềm Cubicode này. Thì phần mềm Cubicode là phần mềm gì? Thì Cubicode là phần mềm một trong bốn phần mềm của công ty Glendon phát triển trong hệ sinh thái của họ. Đây, gồm có Task, mà phần mềm mà tôi giới thiệu với các bạn đây chính là TASI, TAS là Take-off Architecture and Structure, và còn 3 phần mềm khác đó là TRB, TME và TBQ là gồm cho rebar, dùng cho mechanical, electrical, và TBQ là dành cho các bạn nào làm thầu, tức là tendering ấy. Thì trong phạm vi của cái chương trình này tôi sẽ giới thiệu với các bạn về cái phần mềm là TIS thôi, và cụ thể đó là TASI. Như các bạn có thể thấy ở đây là nó có thể bóc tách các khối lượng liên quan đến concrete là bê tông này, formwork là ván khuôn này, reinforcement là cốt thép này, hoặc là finishing là tất cả các thứ liên quan đến hoàn thiện, xây, chát, ốp, lát, chống thấm, tất cả. Và excavation đó là phần đào đắp. Vậy thì một quy trình của một kỹ sư QS khi dùng phần mềm Cubicode này sẽ là như thế nào? Việc đầu tiên đó chính là mô hình hóa toàn bộ các cái cấu kiện. Ở trong phần mềm này nó gọi là các cái element. Phần này thì khi các bạn làm quen rồi thì nó cũng sẽ nhanh thôi. Khi mà các bản vẽ kết, bản vẽ 2D xịn ấy, thì lên rất là nhanh. Tổng thời gian của cái phần mô hình hóa này nó chiếm độ khoảng 80 đến 85% trong cả một cái quy trình làm việc với cả phần mềm Cubicode này.
như cái công trình này các bạn có thể thấy là một mình tôi mô hình trong độ khoảng 10 ngày, và các bạn mô hình xong là xong, chỉ là dùng để quản lý khối lượng của cả cái công trình này thôi. Sửa chỗ nào thì sửa, ví dụ như ở bên thiết kế người ta bảo là sửa cái cột này đi chẳng hạn, đó thì chỉ vào đây và sửa nguyên cái cột này thôi. Thì tất cả các khối lượng mà nó giao cắt với những thằng khác, giao cắt với dầm, với sàn, với trần, nó sẽ tính toán, nó sẽ tự động auto trừ hết. Và cái bước thứ hai sau khi mô hình hóa như này xong thì các bạn làm một việc nữa là vào cái tab Measurement Rules này là các bạn sẽ thiết lập cho nó những cái quy tắc. Đó chính là các cái quy tắc mà các bạn sẽ chỉ cho cái thằng Cubicode này thấy rằng là tao muốn tính toán theo cái quy tắc như thế nào, tao thiết lập khấu trừ như thế nào và giao cắt khối lượng của các cái phần như thế nào với nhau, dầm giao với cột thì tính thế nào, cột giao với sàn thì sẽ tính như thế nào. Đó. Sau đó là các bạn sau khi mà thiết lập xong đó, đây, thiết lập xong như ở đây này, đó, thì các bạn sẽ ấn vào nút Calculate, nó sẽ tính toán cho các bạn một cách rất tự động. Select all là tôi sẽ tính toán khối lượng của toàn bộ cái công trình này. Đó, ấn cái nút Calculate này và ngồi đợi khoảng 1-2 phút. Các bạn cần chú ý đó là phần mềm Cubicode này là phần mềm dành cho các kỹ sư QS, tức là tập trung mạnh về mặt khối lượng, chứ không phải là dành cho các kỹ sư mô hình 3D ở trong cái quy trình BIM. Cho nên là so với Revit ấy, thì nó đơn giản hơn rất là nhiều. Các bạn có thể nhìn thấy là nó có vài cái nút bấm này. Nó có, chủ yếu là về sau chỉ làm việc ở hai cái tab này, hai cái tab Identify và cái tab Draw này. Còn tab View này thì khi nào xong thì mình view mới xem, hoặc là mình thường dùng cái view ở đây luôn. Đó. Còn cái tab Quantity này thì cũng chỉ là tính khối lượng rồi xem khối lượng. Nó rất là đơn giản, mọi thứ nó đều hiển hiện ở trên màn hình này hết. Nó rất thích hợp đối với những người kỹ sư QS mà từ trước đến giờ quen với cả phương pháp truyền thống ấy, không quen với những cái phần mềm phức tạp ấy, thì cái phần mềm này nó khá là phù hợp. Nó không có nhiều các cái cửa sổ pop up. Các cửa sổ pop up là như thế nào? Đây, ví dụ ở trong Revit này, khi bạn kích vào một cầu thang này, các bạn phải edit type là nó ra một cái cửa sổ. Đó, xong các bạn lại phải kích vào đây, đó, nó ra thêm một cái cửa sổ nữa. Đó, xong các bạn kích vào đây, nó lại ra thêm một cái cửa sổ nữa. Đó. Các bạn mà còn kích vào bên trong đây nó lại còn tiếp tục ra những cửa sổ khác nữa. Đó. Thì những cái cửa sổ như thế này nó lồng vào trong nhau ấy, thì người ta gọi là những cái cửa sổ pop up. Thì nó rất là phức tạp, nó khiến cho cái phần mềm nó rất là phức tạp mà nó lồng vào nhau, làm cho người dùng rất khó sử dụng. Thật ra là nó rất có tác dụng đối với những người mà làm BIM, nhưng mà đối với cái CQS thì không cần thiết những điều đó. Vì thế cho nên là cái phần mềm Revit này, cái phần mềm Cubicode này thì nó tập trung rất nhiều vào mảng khối lượng. Nó không cần diễn họa kiến trúc hay là diễn họa vật liệu một cái gì cả. Thứ duy nhất nó tập trung vào chỉ là khối lượng, cho nên nó cũng không cần đẹp đẽ gì luôn. Bạn nhìn thấy màu sắc nó như là phim hoạt hình ấy. Bởi vậy là nó nhẹ hơn Revit rất là nhiều. Đó, các bạn thấy một cái công trình mà khoảng 18.000 mét vuông sàn như thế này, tổng mức độ khoảng hơn 100 tỷ, khối lượng cũng tương đối là nhiều, mà nó tính toán trong 2 phút 3 giây. Đó, và nó sẽ cho ra các kết quả cho các bạn. Bây giờ chúng ta cùng đi vào chi tiết phân tích xem là cái khối lượng mà cái thằng Cubicode này nó cho các kỹ sư QS là cái gì, kết quả mà chúng ta cần là cái gì.